tôi là Vashna Thiên Kim. Chào mừng anh chị và các bạn đã quay trở lại với Vashna Podcast, nơi chúng ta cùng quan sát thời cuộc, con người và sự vận động của thế giới qua một lăng kính rộng hơn. Có dữ kiện, có lịch sử, có địa chính trị, có tâm linh cổ đại, có khoa học hiện đại và sau cùng có một câu hỏi rất căn bản. Trong một thế giới ngày càng biến động, con người sẽ sống ở đâu, nương tựa vào đâu và chuẩn bị điều gì để có thể đi qua những năm tháng sắp tới? Hôm nay, tôi muốn bắt đầu bằng một điều có thể khiến cho nhiều người chú ý ngay từ đầu. Đó là những lời tiên tri. Tôi sẽ không nhắc lại những lời tiên tri này để khẳng định rằng tất cả chắc chắn đúng. Tôi cũng không muốn chúng ta tiếp cận những lời tiên tri bằng tâm thế mê tín, hoang mang hay chờ đợi một phép màu nào đó sẽ xảy ra. Nhưng trong lịch sử nhân loại, có những câu sấm, những lời dự ngôn, những lời dự cảm tập thể. Hay là bản thân tôi cũng có những dự cảm tương tự. Thì dù cho nó đúng hay sai về thời điểm, thì nó vẫn phản ánh được một điều rất đáng suy ngẫm. Đó là nỗi bất an của thời đại. Đó là trực giác sâu xa của con người trước những chu kỳ lớn của lịch sử. Và đôi khi, đó cũng là một tấm gương để chúng ta nhìn lại thực tại bằng một con mắt khác. Ở Việt Nam, khi nói về dự ngôn, người ta thường nhắc đến tràng trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Trong rất nhiều câu sấm được lưu truyền và diễn giải qua nhiều thế hệ, có hai câu thường được nhắc đến. Bảo giang thiên tự xuất, bất chiến tự nhiên thành. Hàng trăm năm qua, nhiều người đã đi tìm xem Bảo Giang là con sông nào, rồi vị thiên tử hay bậc thánh nhân nào mà ở câu sau của sấm đã nhắc đến, đó là ai, xuất hiện ở đâu, vào lúc nào. Nhưng nếu chỉ đi tìm một địa danh hay một cá nhân cụ thể, có lẽ chúng ta đã bỏ lỡ một lớp nghĩa biểu tượng sâu hơn. Bởi trong một thời đại mà thế giới đang đối diện với chiến tranh, khủng hoảng năng lượng, dịch bệnh, biến đổi khí hậu, khủng hoảng lương thực và sự kiệt sức tinh thần của con người trong thời đại này, câu hỏi đáng đặt ra không chỉ là thánh nhân là ai, mà câu hỏi cần phải quan tâm là vùng đất nào còn có thể giữ được sự sống, nuôi dưỡng được con người và trở thành nơi chữa lành khi thế giới bên ngoài ngày càng bất ổn. Mà không chỉ trong sấm truyền phương Đông, nhiều dự ngôn phương Tây cũng từng nhắc đến những giai đoạn nhân loại đối diện với chiến tranh, dịch bệnh, khan hiếm nước, khủng hoảng lương thực và sự dịch chuyển của con người về phương Đông. Một lần nữa, tôi nhắc lại điều này không phải để nói rằng chúng ta phải tin tưởng tuyệt đối, mà tôi nhắc lại như một cánh cửa mở đầu để bước vào một câu hỏi thực tế hơn. Rằng vì sao trong giai đoạn này phương Đông được nhắc đến nhiều hơn? Vì sao mà Việt Nam, một đất nước nhỏ bé hình chữ S, lại ngày càng xuất hiện nhiều trong phân tích về địa chính trị, chuỗi cung ứng, đầu tư, năng lượng, nông nghiệp, sức khỏe và tương lai? Và vì sao có một cách nhìn cho rằng trong những thập niên tới, Việt Nam có thể không chỉ là một thị trường đang phát triển, mà còn là nơi nắm giữ hai dạng quyền lực mềm rất đặc biệt mà Kim từng nghe nhắc đến. Đó là bếp ăn nuôi sống con người, và đó là một không gian chữa lành thân tâm cho thế giới. Thật ra, tôi thấy cách nói ấy rất giàu biểu tượng. Bởi nếu thế giới đi sâu vào biến loạn, thì điều cuối cùng con người tìm kiếm không chỉ là tiền, công nghệ hay một thị trường sinh lời, mà con người sẽ tìm nơi có thức ăn sạch, có nguồn nước, môi trường sống, cộng đồng, thiên nhiên và khả năng phục hồi. Để hiểu vì sao điều đó trở nên quan trọng, chúng ta không thể bắt đầu bằng Việt Nam ngay. Chúng ta phải bắt đầu nhìn ra từ thế giới. Bởi Việt Nam chỉ trở nên đáng chú ý khi được đặt vào một bàn cờ lớn hơn. Bàn cờ của chiến tranh năng lượng, đối đầu Mỹ-Trung, sự bắt tay chiến lược giữa Nga và Trung Quốc, rồi sự dịch chuyển chuỗi cung ứng,
AI, thất nghiệp, đất hiếm, khủng hoảng lương thực, dịch bệnh và sự tái cấu trúc quyền lực toàn cầu. Trước hết, hãy nhìn vào năng lượng. Ngày nay, chiến tranh không chỉ còn là câu chuyện của súng đạn hay lãnh thổ. Chiến tranh hiện đại là chiến tranh của năng lượng, tuyến hàng hải, đồng tiền, dữ liệu, chip bán dẫn, khoáng sản chiến lược và chuỗi cung ứng. Một eo biển bị đe dọa có thể làm giá dầu biến động. Một tuyến hàng hải bị phong tỏa thì có thể làm chi phí cho hàng hóa tăng. Một nguồn cung năng lượng bị cắt đứt có thể khiến nhà máy đóng cửa, làm phát tăng, người lao động mất việc và xã hội bất ổn. Đó là lý do vì sao những cái tên như Hormuz, Malacca, Biển Đông, Đài Loan, Trung Đông, Biển Đỏ, Ukraine, Iran hay Venezuela không còn là những địa danh xa xôi. Chúng liên quan đến giá xăng, giá thực phẩm, đơn hàng xuất khẩu, việc làm, tâm lý xã hội và cả sức khỏe tinh thần của từng gia đình. Trong nhiều phân tích địa chính trị gần đây, người ta nhắc rất nhiều đến hệ thống petrodollar, đến vai trò của dầu mỏ trong quyền lực của đồng đô, đến vị trí của Iran, eo biển Hormuz, eo biển Malacca và những điểm nghẽn năng lượng có thể làm rung chuyển toàn bộ nền kinh tế thế giới. Petrodollar không chỉ đơn giản là chuyện tiền tệ, nó là một cấu trúc quyền lực. Trong nhiều thập niên, việc dầu mỏ được giao dịch chủ yếu bằng đồng đô đã giúp Mỹ duy trì vị thế rất lớn trong hệ thống tài chính toàn cầu. Vì vậy mà khi trật tự này bị thách thức, Mỹ sẽ rất khó dừng lại. Không phải vì một cuộc chiến riêng lẻ, mà vì đằng sau đó là vấn đề sinh tử của cả một cấu trúc quyền lực đã nâng đỡ vị thế của Mỹ sau Thế chiến thứ hai. Tôi không muốn chúng ta nhìn Mỹ, Trung Quốc, Nga hay bất kỳ cường quốc nào bằng một lăng kính đạo đức đơn giản rằng ai hoàn toàn thiện, ai là ác. Địa chính trị không vận hành như vậy. Các cường quốc vận hành bằng lợi ích, năng lượng, an ninh, đồng tiền, vùng ảnh hưởng và khả năng kiểm soát tương lai. Trong cái logic đó, Mỹ sẽ không dễ dàng dừng lại. Bởi vì nếu Mỹ rút khỏi các điểm nóng thì Mỹ mất quyền kiểm soát các tuyến năng lượng và đồng minh chiến lược. Nếu đồng đô suy yếu quá nhanh thì trật tự do Mỹ dẫn dắt sẽ bị lung lay rất mạnh. Còn ở phía bên kia, Nga và Trung Quốc cũng đang ngày càng tiến gần nhau hơn trong nhiều lĩnh vực như là năng lượng, thương mại, công nghệ, quân sự và phối hợp địa chính trị. Điều này tạo ra một thế đối trọng mới với phương Tây. Khi Mỹ không dừng lại, Nga và Trung Quốc cũng không lùi lại. Trung Đông thì vẫn sẽ là điểm nóng năng lượng. Châu Âu còn chịu nhiều áp lực từ chiến tranh Ukraine, còn châu Á, Thái Bình Dương thì trở thành bàn cờ chính của cạnh tranh Mỹ-Trung. Thì thế giới sẽ bước vào một giai đoạn căng thẳng kéo dài. Và khi thế giới bị căng thẳng, con người cũng căng thẳng. Thị trường, doanh nghiệp, người lao động, gia đình và hệ thần kinh của con người đều phải chịu áp lực từ những rung lắc đấy. Đây là điểm mà tôi muốn anh chị lưu ý từ rất sớm trong tập podcast này. Đó là khủng hoảng địa chính trị sau cùng sẽ đi vào cơ thể con người. Nó đi vào giấc ngủ, hơi thở, hệ thần kinh, miễn dịch, sức khỏe tinh thần và khả năng làm việc, học tập, khả năng yêu thương, khả năng ra quyết định của mỗi người. Vậy trước khi đi đến câu chuyện hạ tầng sức khỏe, chúng ta cần nhìn rõ hơn một bàn cờ khác về Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam. Trong các phân tích về Đông Á, khi nói đến những quốc gia có thể tạo đối trọng với Trung Quốc, nhiều người thường nghĩ ngay đến Nhật Bản và Hàn Quốc. Điều đó không sai, bởi Nhật Bản là một cường quốc kinh tế, công nghệ và quân sự. Hàn Quốc là một nền công nghiệp phát triển rất cao, đặc biệt là trong bán dẫn, điện tử, ô tô, công nghệ và văn hóa đại chúng.
Cả hai đều là đồng minh quan trọng của Mỹ ở tại Đông Á. Nhưng nếu ta nhìn sâu vào địa chính trị, Nhật Bản và Hàn Quốc có những giới hạn rất đặc thù. Bởi Nhật Bản là một quốc đảo, Hàn Quốc tuy nằm trên bán đảo Triều Tiên, nhưng về thực tế địa chính trị thì lại gần như bị khóa lại bởi đường phân giới với Triều Tiên. Điều đó có nghĩa là với Nhật Bản và Hàn Quốc, Trung Quốc thì vẫn có những khoảng đệm địa lý nhất định. Các xung đột tiềm tàng giữa Bắc Kinh với Tokyo hay Seoul phần lớn bị giới hạn bởi không gian đại dương hoặc bởi một bán đảo bị chia cắt, thì điều này rất khó trực tiếp để tràn vào nội địa của Trung Quốc. Thêm vào đó, Mỹ có thể tác động rất sâu đến Nhật Bản và Hàn Quốc thông qua hệ thống đồng minh quân sự chính thức. Nói cách khác, trong bàn cờ Đông Á, Nhật Bản và Hàn Quốc rất mạnh, nhưng họ cũng nằm trong một cấu trúc liên minh mà Mỹ có khả năng kiểm soát và điều phối rất lớn. Nhưng Việt Nam lại là một trường hợp khác. Việt Nam không phải Nhật Bản, Việt Nam không phải Hàn Quốc, Việt Nam cũng không nằm trong một cấu trúc đồng minh quân sự chính thức kiểu Nhật Hàn với Mỹ, mà Việt Nam là một quốc gia nằm ở trung tâm Đông Nam Á, trên bờ đông của bán đảo Đông Dương, phía Bắc thì giáp Trung Quốc, phía Tây giáp Lào và Campuchia, phía Đông và Đông Nam mở ra Biển Đông và Thái Bình Dương. Việt Nam là dải đất hình chữ S, có đường bờ biển dài khoảng 3.260 km và tổng đường biên giới đất liền khoảng 4.510 km. Đây là một cấu trúc địa lý rất đặc biệt. Một mặt thì bám vào lục địa Á-Âu, một mặt thì mở ra đại dương, một mặt thì giáp trực tiếp với Trung Quốc, và một mặt nằm dọc Biển Đông, một trong những tuyến hàng hải quan trọng nhất của thế giới. Có thể gọi đây là một vị thế lưỡng diện, vừa là cầu nối trực tiếp của đại lục, vừa là hướng thẳng ra đại dương, trong khi Nhật Bản và Hàn Quốc là những tiền đồn ngoài khơi hoặc bán đảo bị khóa. Việt Nam lại vừa bám chắc vào lục địa, vừa vươn dài ra biển. Đây cũng chính là lý do mà Trung Quốc phải rất cẩn trọng với Việt Nam. Không phải vì Việt Nam lớn hơn Nhật Bản hay giàu hơn Hàn Quốc hoặc có sức mạnh quân sự vượt trội, mà vì Việt Nam nằm trong một vị trí khiến cho bất kỳ tính toán chiến lược nào về Biển Đông, Malacca, chuỗi cung ứng Đông Nam Á hay hành lang Hoa Nam, năng lượng, logistics và thương mại đều không thể bỏ qua. Đối với Trung Quốc, Biển Đông không phải là một vùng biển thông thường. Đó là huyết mạch của năng lượng, vận tải và tham vọng vươn ra đại dương. Trung Quốc thì từ lâu đã có một nỗi lo chiến lược gọi là bảy eo biển Malacca. Nói đơn giản, đó là nỗi lo rằng tuyến vận tải năng lượng và hàng hóa của Trung Quốc có thể bị phong tỏa trong trường hợp khủng hoảng. Một phần rất lớn dầu mỏ, khí đốt và hàng hóa của Trung Quốc phải đi qua các tuyến biển quan trọng từ Trung Đông, qua Ấn Độ Dương, qua eo biển Malacca, rồi đi vào Biển Đông. Vậy nếu Malacca bị phong tỏa, nếu Biển Đông bị kiểm soát bởi một cấu trúc quyền lực đối nghịch, thì dòng máu năng lượng và thương mại của Trung Quốc sẽ bị đe dọa. Và Việt Nam thì lại nằm ngay trên phía sườn Tây của Biển Đông, với hơn 3.260 km bờ biển, với các cảng nước sâu, với các trung tâm logistics và các khu vực như Cam Ranh, Cái Mép Thị Vải, Cần Giờ, Trần Đề, Hòn Khoai. Việt Nam không chỉ là một quốc gia ven biển, mà nằm trên một tuyến chiến lược mà mọi dòng chảy lớn của các khu vực đều phải tính đến, như là hàng hóa, năng lượng, quân sự, vốn, công nghệ và con người. Và chính ở đây, chúng ta bắt đầu nhìn thấy vì sao Việt Nam đang được phân tích trong giai đoạn này. Nhưng tôi muốn nói rõ, tôi thì không phải là một chuyên gia về địa chính trị, kinh tế hay tài chính, nhưng tôi cũng là một người có sự để tâm sâu sắc và quan sát, nghiên cứu những dòng chảy từ lịch sử cho đến hiện tại và những điều đang rung chuyển, tái thiết của thế giới. Và ở đây, khi nghiên cứu, tôi nhìn thấy cơ hội của Việt Nam,
nhưng nó sẽ không đến trong một thế giới yên bình. Nó sẽ đến trong một thế giới đang đứt gãy. Vì thế mà tập hôm nay chúng ta phải đi một vòng, nhìn ra thế giới, rồi mới đến Việt Nam, là cái điểm cuối cùng mà chúng ta cần phải ngồi lại suy ngẫm về đất nước của mình và những cơ hội. Tiếp theo, chúng ta hãy nhìn sang Trung Quốc. Trong nhiều thập niên, Trung Quốc là công xưởng của thế giới. Hàng triệu nhà máy, hàng trăm triệu lao động, chuỗi cung ứng khổng lồ, chi phí sản xuất cạnh tranh, tốc độ đô thị hóa nhanh và một thị trường nội địa khổng lồ đã giúp Trung Quốc trở thành trung tâm sản xuất toàn cầu. Nhưng mô hình đó đang gặp những giới hạn lớn, như là bất động sản suy yếu, doanh nghiệp tư nhân khó khăn, niềm tin tiêu dùng thì giảm, nhà máy thiếu đơn hàng và người trẻ thất nghiệp. Doanh nghiệp nước ngoài thì thu hẹp hoặc là dịch chuyển sản xuất sang nơi khác. Trong năm 2026, tỷ lệ thất nghiệp thanh niên Trung Quốc nhóm 16 đến 24 tuổi được ghi nhận ở mức khoảng 16,9%. Mùa hè cùng năm, Trung Quốc có khoảng 12,7 triệu sinh viên đại học bước vào thị trường lao động. Điều này đã tạo thêm áp lực rất lớn lên một nền kinh tế vốn đã đang căng thẳng. Và đây không chỉ là vấn đề kinh tế, nó là vấn đề của xã hội. Vì khi người trẻ không tìm được việc, xã hội mất niềm tin. Khi công nhân mất việc, thì tiêu dùng suy giảm. Rồi khi doanh nghiệp tư nhân co lại, thì đổi mới sáng tạo chậm lại. Và khi doanh nghiệp ngoại rút đi, thì chuỗi cung ứng bắt đầu dịch chuyển. Nhiều doanh nghiệp Nhật Bản từng đặt cược rất sâu vào Trung Quốc cũng đã và đang thu hẹp hoặc rời đi. Những cái tên như Sony, Panasonic, Ito Yokado, Honda đang được nhắc đến rất nhiều trong làn sóng điều chỉnh này. Có doanh nghiệp đóng cửa nhà máy sau nhiều thập niên hoạt động. Có những doanh nghiệp thì chuyển một phần sản xuất sang Đông Nam Á. Rồi có doanh nghiệp giảm quy mô vì chi phí, rủi ro địa chính trị và sự thay đổi của thị trường công nghệ AI. Nhưng dù có là như thế, tất nhiên Trung Quốc vẫn là một cường quốc rất lớn. Ta không nên nhìn Trung Quốc như một nền kinh tế sụp đổ đơn giản, bởi Trung Quốc vẫn có công nghiệp, công nghệ, dân số, hạ tầng, năng lực sản xuất và sức mạnh nhà nước rất lớn. Nhưng điều đáng nói là mô hình công xưởng cũ của Trung Quốc đang bị thử thách. Và khi một phần chuỗi cung ứng rời khỏi Trung Quốc, nó sẽ đi tìm những điểm mới như là Ấn Độ, Mexico, Indonesia, Thái Lan và một phần rất đáng chú ý là Việt Nam. Đây cũng là lý do dòng vốn FDI vào Việt Nam tiếp tục được quan sát rất kỹ. Trong những tháng đầu năm 2026, Việt Nam ghi nhận mức thu hút vốn đầu tư nước ngoài rất đáng chú ý. Với tổng vốn FDI đăng ký trong 5 tháng đầu năm đạt hơn 24,8 tỷ USD, tăng gần 35% so với cùng kỳ. Riêng vốn FDI giải ngân đạt khoảng 9,75 tỷ USD, tăng 9,6% và là mức cao nhất trong giai đoạn 5 tháng trong nhiều năm gần lại đây. Nhưng tôi muốn nhấn mạnh một điều rất quan trọng. Trung Quốc khó khăn không có nghĩa là Việt Nam tự động thành công. Một dòng vốn đến Việt Nam có thể tạo ra việc làm, hạ tầng, xuất khẩu và chuyển giao công nghệ. Nhưng nếu Việt Nam chỉ dừng lại ở lao động giá rẻ, gia công, lắp ráp, bán tài nguyên thô và phụ thuộc vào vốn ngoại, thì chúng ta chỉ đang đi qua một giai đoạn tăng trưởng mà không thực sự làm chủ được tương lai. Nếu muốn biến cơ hội thành năng lực thật, Việt Nam phải nâng cấp hạ tầng, pháp lý, giáo dục, y tế, công nghệ, tiêu chuẩn môi trường, năng lực doanh nghiệp nội địa và sâu hơn hết là chất lượng của con người Việt Nam. Cơ hội FDI không phải là một bài toán duy nhất. Việt Nam còn đang bước vào một cuộc sàng lọc lớn hơn khác, đó là AI và việc làm. Cũng là một bài toán mà các nước trên thế giới đang phải đối diện. Trong những năm tới,
AI sẽ không chỉ thay thế một vài công việc đơn giản. AI sẽ thay đổi cách vận hành ngân hàng, tài chính, truyền thông, thương mại, giáo dục, dịch vụ khách hàng, hành chính văn phòng, kế toán, pháp lý, thậm chí là cả y tế và nghiên cứu. Ở Việt Nam thì xu hướng này đã bắt đầu hiện rõ. Chỉ trong quý 1 năm 2026, hệ thống ngân hàng Việt Nam đã ghi nhận đã cắt giảm hơn 3.000 nhân sự trong bối cảnh chuyển đổi số, AI và tối ưu hóa vận hành. Điều này cho thấy một sự thật rất rõ: việc làm của tương lai không chỉ cần bằng cấp, kinh nghiệm cũ hay sự chăm chỉ, mà nó cần khả năng học lại, khả năng thích nghi, tập trung, sáng tạo, quản trị cảm xúc và phục hồi thần kinh sau áp lực. Nói cách khác, trong thời đại AI, sức khỏe tinh thần và sức khỏe thần kinh không còn là chuyện riêng tư. Nó đang trở thành một phần của năng lực cạnh tranh quốc gia. Một người mất ngủ kéo dài thì rất khó sáng tạo. Một người lo âu mãn tính thì rất khó ra quyết định tốt. Và một người kiệt sức rất khó để học kỹ năng mới. Khi sức bền nội tâm suy giảm, con người rất dễ bị đào thải khỏi thị trường lao động đang thay đổi quá nhanh. Và khi hàng triệu người trong cùng một xã hội cùng chịu áp lực, thiếu ngủ, lo âu, mất khả năng phục hồi, thì đó không còn là vấn đề cá nhân. Nó sẽ trở thành một chi phí ẩn của nền kinh tế. Vì vậy, tôi cho rằng sức khỏe thần kinh là nền tảng của sự tập trung, giấc ngủ là nền tảng của phục hồi, hơi thở là nền tảng của tự điều hòa, đạo đức là nền tảng của niềm tin xã hội, kỷ luật là nền tảng của năng suất, và khả năng phục hồi là nền tảng của một xã hội đang trong khủng hoảng. Khi đặt những điều này sau toàn bộ bức tranh địa chính trị, năng lượng, Trung Quốc, FDI và sự thay đổi của thị trường lao động, nó không còn là một câu nói nhân văn chung chung, nó là một kết luận chiến lược. Vì vậy, nếu lao động giá rẻ không còn là lợi thế đủ sâu, Việt Nam cần được nhìn từ những tầng giá trị bền hơn là văn hóa bản địa, thiên nhiên, cộng đồng, tài nguyên, nông nghiệp, sức khỏe và năng lực chuyển hóa các nguồn lực ấy thành giá trị phát triển dài hạn. Tiếp theo tôi muốn phân tích về lợi thế của Việt Nam. Theo tôi, nó còn là văn hóa bản địa và là sự kết nối còn khá sâu giữa con người với thiên nhiên. Tôi đã nhận ra điều này rất rõ từ rất lâu trước đây, và cũng từ trong những cách mà những người ngoại quốc đến Việt Nam du lịch, tham quan, thậm chí là định cư ở lại. Và ở trong chuyến công tác vừa rồi, điều này càng hiện rõ ra hơn. Khi tôi tham gia giảng dạy tại lớp tập huấn bồi dưỡng, nâng cao năng lực quản lý và vận hành công viên địa chất toàn cầu UNESCO tại công viên địa chất cao nguyên đá Đồng Văn, ở đó tôi đã gặp gỡ và được lắng nghe những anh chị học viên là cán bộ địa phương, những người trực tiếp sống và làm việc rồi gắn bó với công viên và cộng đồng bản địa. Họ không nhìn thiên nhiên như là một tài nguyên vô tri. Họ hiểu rằng trong từng dãy núi, từng nếp nhà, từng phiên chợ, từng tập quán sinh hoạt, rồi từng câu chuyện của cộng đồng đều có một lớp giá trị rất sâu sắc. Và khi nghe chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Tân Văn, một chuyên gia hàng đầu của Việt Nam về địa chất và công viên địa chất trong lớp tập huấn, tôi càng thấy rõ hơn rằng những gì mà thiên nhiên đã trao cho Việt Nam không chỉ là cảnh quan, không chỉ là khoáng sản, không chỉ là tài nguyên để khai thác, mà đó là một nền ký ức địa chất, một không gian văn hóa, một hệ sinh thái sống, nơi mà con người vẫn còn khả năng cảm nhận được mình thuộc về đất, thuộc về núi, mình là một cộng đồng và mình thuộc về thiên nhiên. Trong một cái thế giới đang đi quá nhanh,
thì đây là một giá trị rất lớn. Anh chị có thấy như thế không? Ý của tôi không phải là một cái ý lãng mạn rằng mọi thứ bản địa đều hoàn hảo. Không phải như vậy. Các cộng đồng địa phương ở đây thì vẫn còn nhiều khó khăn, vẫn cần sinh kế tốt hơn, giáo dục tốt hơn, y tế hay hạ tầng tốt hơn. Nhưng chính ở những vùng đất ấy, chúng ta vẫn còn thấy một thứ mà thế giới hiện đại đang đánh mất rất nhanh. Đó là cái tự nhiên, cái hoang dã, cái sự kết nối giữa con người với văn hóa, với thiên nhiên. Và nếu biết bảo tồn đúng, phát triển đúng và đưa khoa học, giáo dục, sức khỏe, du lịch phục hồi vào một cách có trách nhiệm, nghiêm túc, có sự đầu tư, thì đây có thể trở thành một lợi thế rất đặc biệt của Việt Nam. Đó là một kho báu mềm mà thế giới đang tìm kiếm. Nó không phải là kho báu để khai thác cạn kiệt, mà nó là kho báu cần được bảo vệ, nâng cấp và chuyển hóa thành giá trị phát triển dài hạn. Thực sự thì thế giới của chúng ta đang sống, đang bất ổn và đi quá nhanh. Con người cần phải chậm lại để được phục hồi. Đó là xu thế tất yếu. Và Việt Nam, ở nhiều vùng đất của mình, vẫn còn những điều kiện rất quý để tạo ra và trao đi giá trị như vậy. Những giá trị như thiên nhiên, văn hóa, cộng đồng, ký ức bản địa và một nhịp sống chưa hoàn toàn bị cuốn trôi bởi tốc độ của thế giới hiện đại. Và câu chuyện đó thì phụ thuộc vào năng lực chuyển hóa cơ hội. Và đây cũng là điều mà tôi muốn nói khi nhìn vào lợi thế thứ tư của Việt Nam. Đó chính là tài nguyên. Thực ra, câu chuyện đất hiếm là một ví dụ rất đáng để chúng ta suy nghĩ. Có một giai đoạn, Việt Nam thường được nhắc đến như là một quốc gia có trữ lượng đất hiếm đứng thứ hai trên thế giới, chỉ sau Trung Quốc. Nhưng mới năm 2025, USGS đã điều chỉnh ước lượng trữ lượng đất hiếm của Việt Nam từ khoảng 22 triệu tấn xuống còn khoảng 3,5 triệu tấn. Theo các bảng xếp hạng cập nhật, Việt Nam không còn ở vị trí thứ hai mà rơi xuống khoảng thứ 6 trên thế giới. Điều này cho thấy một bài học rất rõ. Tài nguyên trên giấy không đồng nghĩa với quyền lực thật. Nhưng tôi lại cho rằng cách chúng ta đang tiếp cận vấn đề này là phù hợp với tư duy dài hạn. Thay vì vội vàng xuất thô hay khai thác bằng mọi giá, thì chúng ta siết quản lý, hạn chế xuất khẩu quặng thô, kiểm soát chặt hoạt động khai thác, chế biến và nhấn mạnh yêu cầu chế biến sâu, xây dựng chuỗi giá trị trong nước. Luật khoáng sản sửa đổi cũng đặt trọng tâm vào chế biến sâu gắn với hệ sinh thái công nghiệp hiện đại, thay vì chỉ bán tài nguyên ra bên ngoài. Đây mới là điểm đáng nói. Ở Việt Nam có thể có đất hiếm, có khoáng sản, có biển, có nông nghiệp, có văn hóa bản địa, có nhiều nguồn lực tự nhiên. Nhưng nếu không có công nghệ, quản trị, tiêu chuẩn môi trường, năng lực chế biến và chuỗi giá trị nội địa, thì tất cả vẫn chỉ đang là tiềm năng mà thôi. Có tài nguyên không bằng có năng lực chuyển hóa tài nguyên. Đây mới là trọng điểm. Trong thời đại này, lợi thế không nằm ở việc một quốc gia có bao nhiêu tài nguyên dưới lòng đất. Lợi thế nằm ở năng lực làm chủ tài nguyên đó, từ việc khai thác bền vững, chế biến, công nghệ, tiêu chuẩn môi trường, đến chuỗi giá trị và vị thế đàm phán. Nếu Việt Nam đi được con đường này, chậm hơn nhưng chắc hơn, kiểm soát tốt hơn, nâng năng lực trong nước tốt hơn, thì đất hiếm hay tài nguyên không chỉ còn là một con số trữ lượng, nó có thể trở thành một lợi thế chiến lược thực sự. Bài học này cũng đúng với mọi lợi thế khác. Có biển không bằng làm chủ logistics biển, có nông nghiệp
không bằng làm chủ an ninh lương thực sạch. Có dân số trẻ không bằng có con người khỏe mạnh, có tri thức, có kỷ luật, có đạo đức và có khả năng thích nghi. Vậy chúng ta đã nhìn thấy rất rõ, rất nhiều tiềm năng, rất nhiều cơ hội và nó sẽ đi kèm rất nhiều thách thức của Việt Nam trong giai đoạn mới. Tiếp tới đây, chúng ta sẽ cùng nhau đi phân tích một phần rất quan trọng. Đó là nhu cầu phục hồi của cả một thế giới đang căng thẳng. Vì sao? Nếu chiến tranh kéo dài, nếu xung đột năng lượng leo thang, nếu Mỹ không dừng lại, nếu Nga và Trung Quốc tiếp tục phối hợp chiến lược, và nếu Trung Đông vẫn bất ổn, nếu Biển Đông tiếp tục là điểm nóng, nếu chuỗi cung ứng bị phân mảnh, thì thế giới sẽ không chỉ căng thẳng về mặt địa chính trị. Thế giới sẽ thật sự căng thẳng về thân thể. Trong một thế giới như vậy, nhu cầu chăm sóc sức khỏe, phục hồi, chữa lành, dưỡng sinh, ngủ sâu hơn, giảm stress hay điều hòa thần kinh, nâng cấp hệ miễn dịch, ăn sạch, sống gần thiên nhiên sẽ tăng lên cái nhu cầu rất lớn. Không phải ngẫu nhiên mà những năm gần đây, rất nhiều người nước ngoài có xu hướng đến Việt Nam, rồi còn sống ở Việt Nam lâu dài. Họ hay tìm đến những vùng biển, vùng núi, những nơi còn khí hậu dễ chịu, chi phí sống hợp lý, thực phẩm tươi, văn hóa cộng đồng và nhịp sống có khả năng giúp con người có thể giảm bớt căng thẳng. Họ không chỉ đi du lịch, mà nhiều người đang tìm kiếm một nơi để sống, để phục hồi, để xây dựng lại sức khỏe, để thoát khỏi nhịp sống quá đắt đỏ, quá cô lập, quá công nghiệp và quá căng thẳng ở nhiều đô thị lớn trên thế giới. Và đây là lúc mà chúng ta cần nói đến rủi ro dịch bệnh. Ở sau Covid-19, nhân loại đã học được một bài học rất đau. Dịch bệnh không chỉ là vấn đề về y tế, mà dịch bệnh là vấn đề an ninh quốc gia, kinh tế, giáo dục, chuỗi cung ứng, niềm tin xã hội, sức khỏe tinh thần và năng lực quản trị. Trong nhiều lời cảnh báo về tương lai, người ta nhắc đến khả năng dịch bệnh sẽ quay trở lại. Virus lạ, bệnh X, thiên tai, lũ lụt, băng tan và sự suy yếu của con người sau những cái biến động cực đoan của xã hội và ô nhiễm môi trường bây giờ rất là trầm trọng rồi. Thì một lần nữa, tôi không muốn chúng ta tiếp nhận những lời cảnh báo này bằng sự hoảng loạn. Nhưng nếu ta đặt nó ở cạnh khoa học hiện đại, ta sẽ thấy có những điểm rất đáng để suy ngẫm. Tổ chức Y tế Thế giới đã dùng khái niệm Disease X để nói về một mầm bệnh chưa xác định. Nó có khả năng gây ra một dịch bệnh nghiêm trọng trong tương lai. Đây không phải là tên của một virus cụ thể, mà nó là cách mà giới khoa học nhắc nhân loại rằng đại dịch trong tương lai có thể đến từ một mầm bệnh mà hôm nay chúng ta còn chưa hề biết gì về nó. Biến đổi khí hậu cũng làm thay đổi bản đồ bệnh tật. Nắng nóng cực đoan, lũ lụt, ô nhiễm, suy giảm đa dạng sinh học, di cư, đô thị hóa, chăn nuôi công nghiệp và băng tan đều có thể làm tăng rủi ro bệnh truyền nhiễm. Và chiến tranh kéo dài thì năng lượng sẽ đắt đỏ hơn, vận tải rủi ro hơn, lương thực khan hiếm hơn, rồi nguồn nước cũng chịu áp lực lớn hơn. Người dân thì càng ngày càng căng thẳng mà không có giải pháp, hệ miễn dịch bị suy yếu, rồi dịch bệnh có thể trở thành một cú sốc xã hội nghiêm trọng cho toàn thế giới. Và đây là lý do mà tôi nói, hạ tầng sức khỏe không phải là câu chuyện phụ, nó phải là hạ tầng chính, bởi vì nó là câu chuyện sinh tồn. Và nếu là một nhà hiền triết cổ đại, một bậc thánh nhân, một vị tiên tri đã trở thành vĩ nhân của thế giới, thì những người đó họ sẽ nhìn một quốc gia trong tương lai sẽ không thể chỉ dựa vào cảng biển hay khu công nghiệp, sân bay, trung tâm dữ liệu, đất hiếm, logistics
FDI hay bất động sản, mà họ sẽ nhìn một quốc gia thật sự là một quốc gia được xuất hiện trong tương lai với một sự phát triển, thì quốc gia đó phải trở thành nơi đáng sống, đáng đầu tư, đáng nương tựa trong thời kỳ biến loạn. Và cái nền tảng của tất cả những điều đó, nó chính là hạ tầng sức khỏe. Và đó là nền tảng của dinh dưỡng sạch, của nông nghiệp bền vững, y tế dự phòng, miễn dịch cộng đồng, hay sức khỏe tinh thần, giấc ngủ, hơi thở, phục hồi hệ thần kinh. Các cộng đồng biết chăm sóc nhau và một lối sống giúp cho con người không chỉ sống sót mà còn có thể đứng vững trước bất kỳ những cái biến động nào chắc chắn sẽ diễn ra trong tương lai. Và đây là lúc mà tôi muốn quay trở lại với Việt Nam. Không phải Việt Nam như một khẩu hiệu tự hào, không phải Việt Nam như một miền đất được bảo chứng chắc chắn bởi những lời tiên tri, cũng không phải Việt Nam như một nơi cứ đầu tư là sẽ thắng, mà là Việt Nam như một cái cửa sổ cơ hội, một cửa sổ rất thật nhưng không miễn phí. Tôi nói điều này ở đây không chỉ như là một người quan sát thời cuộc. Tôi đang nói trong vị thế của một người đang xây dựng dự án, đang lựa chọn nơi để đặt nguồn lực, đặt niềm tin, đặt công sức và đặt chiến lược phát triển dài hạn của mình. Và tôi muốn nói rõ, tôi không chọn Việt Nam chỉ vì lời tiên tri, cũng không chọn bằng cảm tính, mà trước khi đặt nguồn lực vào đây, tôi đã dành thời gian cho những nghiên cứu rất cụ thể về hơi thở, về sức khỏe thần kinh, về khả năng tự phục hồi của con người, và về việc liệu những điều đó có thể trở thành một lớp hạ tầng sức khỏe thật sự cho Việt Nam hay không. Và tôi còn nghiên cứu về vấn đề lịch sử và phát triển từng thời kỳ qua chiêm tinh học cổ đại nữa. Và chính từ những nghiên cứu ấy, tôi mới quyết định đầu tư và bắt tay chuẩn bị cho hạ tầng sức khỏe ngay tại Việt Nam. Nếu tôi nói với các anh chị rằng hãy đầu tư vào Việt Nam đi, thì tôi không nói như một lời khuyến nghị tài chính cá nhân. Mọi quyết định đầu tư cụ thể thì luôn cần được sự thẩm định riêng, như ngành nào, pháp lý ra sao, rủi ro thế nào, năng lực thực thi đến đâu, rồi dòng tiền và thời điểm như thế nào. Tôi đang nói dưới góc nhìn chiến lược về xu hướng, một xu hướng chắc chắn sẽ xảy ra. Và nếu hiểu chữ đầu tư ở một nghĩa rộng hơn, thì nó không chỉ là mua đất, mở nhà máy, rót vốn hay mua cổ phiếu, tận dụng nhân công rẻ hay là đón sóng tiêu dùng, mà nó là đầu tư vào khả năng Việt Nam chuyển hóa những gì mà mình có để thành giá trị thật và không trùng lắp với bất kể một quốc gia nào khác. Đây là điểm khác biệt. Việt Nam có vị trí địa lý, có biển, có nông nghiệp, có tài nguyên, có văn hóa cộng đồng, sự ổn định cũng tương đối trong một thế giới ngày càng bất ổn vì những chính sách rất là thống nhất của nhà nước của ta. Và Việt Nam cũng có khả năng trở thành điểm đến của dòng vốn, sản xuất, công nghệ hay du lịch dài hạn và những mô hình sống mới từ những cái tài nguyên mà mình đang sẵn có. Nhưng tất cả những điều đó chỉ là điều kiện ban đầu. Còn muốn đi xa hơn thì Việt Nam cần biết giữ gìn đất, giữ biển, giữ nông nghiệp, giữ nước sạch, giữ rừng, giữ môi trường, giữ đạo đức kinh doanh, giữ con người, giữ sức khỏe, và đặc biệt là giữ năng lực tự chủ và giữ được bản sắc mềm mại nhưng vẫn kiên cường của dân tộc mình. Nếu trước đây Mỹ trở nên hùng mạnh, một phần là nhờ vào khả năng mở cửa giao thương, thu hút dòng người, dòng vốn, tri thức, công nghệ và nhân tài từ khắp nơi trên thế giới, thì tới thời đại mới này, một quốc gia muốn phát triển sẽ cần biết cách trở thành nơi mà con người muốn tìm đến, như là bài học đã nhìn thấy từ cường quốc Mỹ đấy thôi. Nhưng tiêu chuẩn của thời đại này có thể phải khác đi. Nó không còn chỉ là nơi mà phải có nhiều cơ hội tài chính,
mà nó là nơi có thể sống, có thể thở, có thể ăn, có thể ngủ, chữa lành, làm việc, nuôi dạy con cái một cách an toàn và phục hồi được sau những cái cú sốc của thời đại, thì theo Kim thấy Mỹ không còn là nơi lý tưởng cho cái điều đó nữa. Và đó cũng chính là lý do mà Hammarberg cùng những nghiên cứu về hơi thở, sức khỏe thần kinh và khả năng tự phục hồi của con người, với tôi bây giờ không nằm ngoài bức tranh phát triển của quốc gia, mà nó nằm rất sâu ở bên trong bức tranh ấy. Tôi cũng đang nghiên cứu và tìm cách để tích hợp nó vào công nghệ. Và ở bức tranh rộng lớn hơn, một quốc gia thì không thể tự chủ nếu con người bên trong đó không còn tự chủ được với chính mình. Một xã hội không thể phát triển bền vững nếu như người dân mất ngủ, lo âu, kiệt sức, rồi suy giảm miễn dịch và không còn khả năng phục hồi. Một nền kinh tế thì không thể đi xa nếu như người lao động chỉ được xem như là sức lao động mà không được chăm sóc như một sinh thể sống có hệ thần kinh, có cảm xúc, hơi thở, có giấc ngủ và có nhu cầu phục hồi. Vì vậy, khi tôi nói đến hạ tầng sức khỏe là hạ tầng nền tảng của tương lai, tôi không nói một câu kiểu đẹp đẽ để truyền cảm hứng hay đang tự sướng, mà tôi đang nói về một nhu cầu rất thực tế của thời đại. Mà nhu cầu rất thực tế này chúng ta có thể phân tích nó bằng những cái gì hiện thực, hiện trạng đang xảy ra. Và còn có những cái lời tiên tri rất là cổ xưa rồi, và rất nhiều nhà tiên tri là vĩ nhân mà họ đã tiên tri trùng lắp với những cái dự kiện đang xảy ra trong cái thời kỳ này. Và các anh chị hãy nhìn đi, nếu chiến tranh leo thang thì con người cần được phục hồi. Nếu AI thay đổi việc làm, con người sẽ phải cần học lại và giữ được sự tập trung. Còn nếu dịch bệnh quay trở lại hay khí hậu cực đoan hơn thì con người phải cần miễn dịch và sức bền cả về thể chất lẫn tinh thần. Và nếu dòng vốn, con người, tri thức cùng tìm đến Việt Nam thì người Việt phải đủ năng lực để hấp thụ, để vận hành và để làm chủ giá trị đó. Thì đó mới là ý nghĩa thực sự của đầu tư. Cho nên bây giờ chúng ta không cần hiểu cái đầu tư chỉ là mua tài sản, mà đầu tư là xây dựng một nền tảng. Một nền tảng không chỉ là nhìn thấy cơ hội, mà là mình chuẩn bị sẵn cái năng lực để khi cơ hội đấy tới thì chúng ta đã sẵn sàng để bung lên. Và một điều cần phải suy ngẫm rất là nghiêm túc, đó là chúng ta không chỉ tự hào rằng Việt Nam có vị trí đẹp, có bờ biển dài, có đất hiếm, có FDI rất là đa dạng, có nông nghiệp, có ổn định chính trị. Nhưng cái điều cần suy ngẫm quan trọng là chúng ta phải tự hỏi rằng chúng ta có đủ năng lực chuyển hóa những điều đó trở thành một mô hình phát triển nhân văn, bền vững và có khả năng phục hồi hay không? Và nếu câu trả lời là có, thì Việt Nam không chỉ là nơi để đầu tư, mà Việt Nam có thể trở thành một nơi để con người quay trở về đất, về nước, về hơi thở, về sức khỏe cộng đồng và một cách sống thuận tự nhiên hơn, tỉnh táo và sâu sắc, thông thái, trí tuệ hơn. Và thời lượng của tập ngày hôm nay cũng đã khá là dài rồi, thì tôi muốn chốt lại với các anh chị và các bạn như sau. Nếu phải đọc lại những câu sấm xưa trong tinh thần của thời đại này á, thì tôi sẽ không đọc chúng như một lời hứa rằng Việt Nam chắc chắn sẽ được chọn là một cái đất nước nơi những con người là những người được chọn, một cái nơi được chọn ở phương Đông mà tất cả đang truyền miệng. Mà tôi chỉ đọc chúng như là một lời nhắc nhở rằng trong những thời khắc hỗn loạn nhất của lịch sử, điều quý giá nhất không phải là ai có nhiều quyền lực hơn, mà là ai còn giữ được sự sống, giữ được đất, giữ được nước, con người
giữ được đạo đức và năng lực phục hồi để quay trở lại trạng thái cân bằng. Và nếu Việt Nam muốn trở thành một điểm tựa của tương lai, thì việc đầu tiên không phải là tự hào, mà là phải biết gìn giữ. Giữ đất, giữ biển, giữ nông nghiệp, giữ sức khỏe, giữ con người, giữ sự tỉnh táo, giữ năng lực tự chủ và tự phục hồi của dân tộc mình. Đó mới chính là nền móng thực sự của mọi cuộc đầu tư dài hạn. Tôi là Vashna Thiên Kim. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã lắng nghe Vashna Podcast tập ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các anh chị trong những tập tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục ngồi xuống để phân tích, suy ngẫm, quan sát thời cuộc, để chuẩn bị, để hiểu sâu hơn, sống tỉnh táo hơn và cùng nhau có thể bắt tay, tiếp nối những giá trị bền vững, và biết đâu sau này chúng ta sẽ có những cơ hội gặp gỡ và hợp tác. Hẹn gặp lại các anh chị vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần trên Vashna Podcast.